Chào các anh chị, mình đã quay trở lại với kênh của Hương Bất Động Sản nha. Hôm nay thì Hương đang có mặt ngay tại xã Sông Thao và sẽ lên cho anh chị một căn nhà vườn anh chị mình ha. Thì ngay phía đằng sau lưng Hương đây, anh chị mình thấy không? Có một cái con suối nhỏ ha. Đó thì lát nữa Hương sẽ quay chi tiết cái mảnh vườn cũng như là con suối này cho anh chị mình cùng xem. Thì Hương sẽ nói sơ qua ha. Mảnh vườn này á, là bám mặt đường bê tông nha anh chị, bám mặt đường bê tông lên tới 50 m luôn. Và đường bê tông này là đường hiện hữu của nhà nước, hiện hữu ngay trên sổ luôn anh chị mình ha. Đó, và mảnh vườn này thì tổng diện tích của nó là 2.700 m². Đó, tọa lạc ngay tại xã Sông Thao, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai. Có nhà nè, có vườn cây ăn trái, có ao cá luôn, và có cổng rào lưới toàn bộ hết luôn rồi ha. Ranh mốc rõ ràng hết rồi. Về mình chỉ nói chung mình chỉ cần thiết thì mình kêu địa chính xuống đo đạc lại, xác nhận đủ thông tin diện tích đất thôi anh chị ha. Vị trí này á, cách cái trung tâm của xã Sông Thao là có chợ Sông Thao nè, ủy ban nhân dân hay là công an, trạm y tế và trường học các cấp á, cách cái trung tâm đó chỉ có 4 km thôi anh chị. Và cách cái đường quốc lộ 1A là 5 km anh chị mình ha. Cách thành phố Biên Hòa là 25 cây. Đó, thì bây giờ Hương sẽ quay chi tiết cái căn nhà vườn này cho anh chị mình cùng xem nha. Anh chị mình hãy cố gắng theo dõi hết video của Hương là sẽ nắm rõ mọi thông tin chi tiết của căn nhà vườn này. Giá cực rẻ luôn nha anh chị mình nha. Thì bây giờ Hương sẽ quay chi tiết cho anh chị mình cùng xem ha. Dạ đây, thì con suối mà khi đầu video Hương có giới thiệu cho anh chị mình đây ha, thì nó nằm ở phía bên kia đường. Còn đây là căn nhà vườn của mình nè. Đó, anh chị thấy không? Có rào lưới, có cổng toàn bộ luôn rồi. Thì bám mặt đường bê tông này á là 50 m nha anh chị mình nha. Còn phía đối diện này là suối. Suối nhỏ thôi nhưng mà nước chảy quanh năm luôn ha. Đó. Con đường bê tông này thì rộng thanh thang luôn anh chị, rộng là 6 m ha, xe ô tô xe tải vào thoải mái luôn. Nhà vườn của mình thì có điện có nước sẵn luôn rồi. Từ vị trí nhà vườn đây á mà đi ra ngoài đường nhựa mất là khoảng 500 m anh chị ha. Còn đi ra trung tâm của xã như hồi nãy Hương nói á, thì mất là 4 km. Thì có cổng, có rào lưới toàn bộ luôn rồi, có tường xây bao xung quanh hết rồi. Từ cái cạnh bên đó đổ qua bên đây là 50 m nha anh chị mình nha. Sâu vào thì nói chung là góc cạnh nó hơi nhiều. Một lát nữa Hương quay cái quy hoạch là anh chị mình sẽ thấy rõ cái thế đất hơn. Bên trong thì anh chị mình thấy đây, bước vào cái thôi. Cổng thì người ta làm sắt hộp ha. Sắt hộp này thì nó nhỏ hơn là cái nhà vườn, cái mảnh vườn hôm bữa Hương quay. Đó. Đi vào trong đây thì anh chị mình thấy là người ta có đổ cái đá mi để làm một con đường ở giữa chạy xe thẳng vào nhà. Hai bên đó thì là trồng cây ăn trái này anh chị ha. Bên này thì trồng dừa và một số loại cây ăn trái khác, có lẽ là Hương không biết tên. Còn phía bên đây thì thấy trồng đu đủ mà bị đổ rồi nè, trồng đu đủ nè, vú sữa nè, rồi khá là nhiều loại cây ăn trái luôn anh chị. Giờ Hương vào trong Hương quay cho anh chị mình xem nha. Mảnh vườn này á thì bao gồm là 4 sổ hồng riêng anh chị mình ha. 4 sổ hồng riêng với tổng diện tích đất lên tới 2.700 m² luôn. Đó, và giá rao bán hiện tại Hương báo luôn nha. Giá cực kỳ rẻ, chỉ có 1,7 tỷ thôi anh chị mình ơi. Quá rẻ luôn. Ngay phía bên đây là khu vực ao này anh chị ha. Cái ao này thì chiếm diện tích khoảng là 400 m² nha. Và đang cho thu hoạch, đang cho thu nhập cá là một tháng là khoảng 30 triệu nha. Đây, chủ chia sẻ vậy anh chị ha, một tháng khoảng 30 triệu thu nhập từ cái ao này. Đó, 400 m². Thì ở cái nhà vườn này nè, nó có sẵn nhà luôn rồi. Nhà thì là nhà tiền chế thôi anh chị mình ha, nhà tôn thôi. Nhưng mà có phòng ngủ, có nhà vệ sinh luôn. Nên là nói chung đủ công năng sử dụng sinh hoạt hàng ngày anh chị nhé. Vị trí này á, thì Hương thấy là cũng khá là ok. Nhà vườn mà cách trung tâm chỉ có 4 km thôi thì cũng khá là ok rồi anh chị ha. Không có xa xôi gì đâu. Nên là nếu mà anh chị mình có muốn tìm một căn nhà vườn có sẵn nhà cũng như là có vườn cây ăn trái, có ao ấy, thì mình có thể quan tâm tới miếng này. Đường đi từ quốc lộ vào đây toàn bộ là đường nhựa hết và chỉ có khoảng 500 m là đường bê tông thôi. Đường bê tông cũng cực kỳ rộng luôn. Nên là anh chị mình thoải mái luôn anh chị ha. Đây. Em vào trong em quay nhà sơ một xíu anh nhé. Dạ. Đây, nói chung nhà của mình thì nhà tiền chế thôi, nó cũng không có gì đặc biệt đâu anh chị ha. Đấy, đây là hết rồi. Phía đằng sau đây coi còn đất không. Nhà thì dựng ở giữa đất cho nên là đi hướng nào cũng thông nhau được hết anh chị ha. Quá ok luôn. Đây, nhà vệ sinh phía bên này nha. Bên này thì khu vực vườn này.
Đất thì anh chị thấy thế đất rất là bằng phẳng ha, cao ráo. Đất ở đây Hương thấy đá cũng khá nhiều. Đây, đất này đá cũng khá nhiều ha. Đó, 2.700 mét vuông. 4 sổ hồng riêng nha anh chị. Thì giờ trong đó ba sổ lớn á, thì mục đích sử dụng là đất trồng lúa ha. Chỉ có một sổ nhỏ là mục đích sử dụng là đất trồng cây hàng năm. Nhưng mà quy hoạch toàn bộ ở đây cũng đều là đất lúa hết. Không có quy hoạch gì khác hết ha. Quy hoạch đất lúa hết. Thì lát Hưng kiểm tra quy hoạch cho anh chị mình xem. Còn ở đây á, thì Hưng thấy nó có một cái mà đây anh chị mình thấy ha, có đường điện cao thế ở ngay phía trên luôn. Nhưng mà đường điện cao thế này là nó không có ăn vào vị trí đất của mình nha anh chị mình nha. Chỉ có cái phần mà hành lang bảo vệ nguồn điện á là nó bám vào cái ao này thôi. Còn lại là đường điện là nó không có nằm trong đất anh chị nha. Đây, cái ao này nè, vừa tới cái mép ao là cái hành lang bảo vệ nguồn điện nha. Chứ không còn đường điện là nó nằm bên ngoài cái rào luôn. Đường điện nó nằm ngoài cái rào đó luôn, không có bị dính điện như chị ha. Đó, bây giờ Hương sẽ kiểm tra quy hoạch cũng như là bay một đoạn flycam cho anh chị mình cùng xem nha. Rồi hiện tại thì Hương đang bay flycam ngay trên vị trí mảnh vườn luôn. Đấy, anh chị mình có thể thấy là mảnh vườn của mình đã rào lưới P40 toàn bộ, ranh mốc rõ ràng hết rồi ha. Và đường trước đất là đường bê tông. Thì bây giờ Hương sẽ bay xung quanh, bay ra ngoài đường nhựa, thẳng bên ngoài đường nhựa cho anh chị mình xem luôn là trong con đường bê tông này dân cư, mật độ dân cư như thế nào anh chị nhé. Nói chung ở trong đây á, đất vườn, nhà vườn chủ yếu nên là dân cũng khá là thưa anh chị ha. Có dân nhưng mà dân thưa. Thì từ đây mà anh chị từ thành phố Biên Hòa mà muốn mua cái nhà vườn này á, thì mình sẽ đi mất là 23,5 km anh chị ha. Ở đây thì nó có cái đường dây điện nè, nên là Hương phải bay cao lên trên để cho nó khỏi mắc vào đường dây điện nha. Đường dây điện này thì nó không có vướng vào phần đất của mình một chút xíu nào hết á. Nó chỉ có cái hành lang bảo vệ đường điện á, thì nó nằm trên cái ao thôi. Còn lại là không có dính gì hết anh chị ha. Đường điện là nằm bên ngoài cái bờ rào của mảnh vườn của mình luôn. Đấy, anh chị cũng có thể thấy là có nhà dân nha, nhưng mà nó hơi thưa, tại vì đất vườn thì nó thưa vậy đó anh chị ha. Đó, đi thẳng một đường chút xíu thôi là ra tới đường nhựa rồi. Và ra đường nhựa thì anh chị mình rẽ phải để mình đi về, cứ đi thẳng một đường ha, là sẽ đi ra được quốc lộ 1A, là dọc theo đường Tây Hòa 05 á. Đi vào đây cực kỳ là dễ luôn anh chị mình ha. Quy hoạch của miếng đất đây anh chị ha. Đất đây thì như Hương nói hồi nãy nó quy hoạch là đất lúa, và mục đích sử dụng thì cũng đang là đất trồng lúa toàn bộ ở ba sổ nha. Có 4 sổ nhưng mà có 3 sổ lớn là quy hoạch đất lúa. Có một sổ nhỏ này là cũng quy hoạch đất lúa luôn, nhưng mà mục đích sử dụng thì là đất trồng cây hàng năm anh chị mình nhé. Đấy, thì tổng diện tích là Hương vẽ thì trên đây thì là 2.633 mét vuông. Nó cũng bám mặt đường là 50 mét này anh chị ha. Đấy, thì nói chung nó không có dính quy hoạch gì hết. Bây giờ Hương sẽ đo trên bản đồ Google Maps cho anh chị mình cùng xem nha. Vị trí đất nằm ở đây anh chị ha, nhà vườn của mình nằm ở đây. Đây trên vệ tinh anh chị có thể thấy là có cái nhà tiền chế nè, có ao cá nè. Đó, và từ vị trí nhà vườn đi ra ngoài đường nhựa mất là 550 mét anh chị mình ha. Còn đi ra chỗ trung tâm của xã Sông Thao để mà mình đi chợ đồ các thứ á, thì nó mất là 4 cây. Đây, ngoài đây thì là chợ Sông Thao rồi anh chị ha. Đây nè, chợ Sông Thao ở đây mất 4,3 cây nha anh chị mình nha. Có chợ, trường tiểu học, ủy ban nhân dân, công an đồ các thứ đầy đủ hết anh chị nha. Đây trạm y tế, ủy ban nhân dân này. Còn nếu mà đi ra ngoài đường quốc lộ 1A, đi dọc theo đường Sông Thao Bầu Hàm á, thì mất là 7 km ha. Đấy, còn nó còn có một đường khác, đó là đường Tây Hòa 05, đi mất chỉ có 5 km thôi. Còn mà từ công viên 30 tháng 4 anh chị, đây công viên 30 tháng 4 đi tới vị trí đất là mất 23 cây anh chị ha, 23,5 km. Từ công viên văn hóa Suối Tiên đi xuống tới vị trí đất thì mất là 37 cây. Rồi, toàn bộ thông tin chi tiết thì Hương cũng chia sẻ rồi anh chị ha. Anh chị quan tâm thì liên hệ ngay với em Hương nha.
Đó thì sau khi xem hết toàn bộ thông tin chi tiết về quy hoạch cũng như là flycam và bản đồ Google Maps rồi, thì anh chị mình thấy cái nhà vườn này giá như vậy là có rẻ không? Hương thấy giá như vậy khá là rẻ luôn đó anh chị. 2.700 mét vuông, có vườn cây ăn trái, có ao, có nhà tiền chế, giá chỉ có 1,7 tỷ thôi, mặt đường bê tông nữa ha. Và ở đây thì người ta cũng làm ranh mốc rõ ràng hết luôn rồi, quá đẹp luôn rồi ha. Anh chị mà quan tâm thì liên hệ ngay với em Hương nha. Số điện thoại 0906 388 027. Số điện thoại này thì Hương cũng có sử dụng Zalo luôn, nên là anh chị mình có thể kết nối Zalo với Hương để tiện trao đổi mọi thông tin hơn chi tiết hơn nha. Giá 1,7 tỷ này thì còn thương lượng nha anh chị mình nha. Nếu mà anh chị mình quan tâm thì cứ gọi cho Hương, rồi mình nhắm mình trả được cái giá nào thì Hương sẽ thương lượng với chủ xem sao. Hoặc không anh chị mình thiện chí thì có thể gặp chủ để thương lượng trực tiếp anh chị nhé. Bây giờ thì Hương xin kết thúc video tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các anh chị mình trong những video lần sau nha.